Quý vị khán giả thân mến, tháng 12 đã gõ cửa, rằng đây cũng là dấu hiệu của một năm nữa lại sắp qua đi. Với tháng 12 sẽ luôn để lại trong mỗi chúng ta những xúc cảm bồi hồi, những xuyến xa bịn rịn. Và để chào đón một năm mới, để hướng tới ngày truyền thống Quân đội Nhân dân Việt Nam 22 tháng 12, kỳ này chương trình Dãy hát dân ca của Đài Phát thanh Truyền hình Nghệ An xin gửi tới quý vị khán giả bài hát Gửi anh câu ví ngày xuân do Nguyễn An Ninh soạn lời. Và trước khi đến với phần dạy hát, mời quý vị cùng đến với một trích đoạn do nghệ sĩ Minh Thành thể hiện. Xuân xuân về non nở nước trên đất mẹ. Yêu thương trời tỏa ngàn rằm hương xuân mát mát nỗi nhớ xuân con cao nỗi nhớ em ước làm con sóng hồ làm ngọn gió đâu xuân đến ngày đào biển ấm lòng canh trên những dòng đường bằng cả tấm lòng của quê hương xứ trời. Với hai điệu chính là Ví Phường Vải và Giáp Đức Sơn, Gửi anh câu ví ngày xuân là bài hát ngợi ca mùa xuân quê hương đất nước, ngợi ca những người lính nơi hải đảo biên cương xa xôi. Nó sẽ thực sự có ý nghĩa, mang đến luồng khí mới, niềm tin yêu cho những người lính đang làm nhiệm vụ bảo vệ quê hương tổ quốc mỗi ngày. Và sau đây mời quý vị khán giả cùng đến với phần dạy lời bài hát do nghệ sĩ Lưu Thành Vinh đảm trách cùng với sự tham gia của các bạn sinh viên K56A1 Mầm Non, Trường Đại học Vinh. Xin kính chào toàn thể quý vị khán giả. Hôm nay, trong chuyên mục dạy hát dân ca trên sóng phát thanh truyền hình, chúng ta sẽ cùng nhau học bài hát Gửi anh câu ví ngày xuân, soạn lời nghệ sĩ Nguyễn An Ninh. Và bây giờ, xin mời toàn thể quý khán giả, mời tất cả các em, chúng ta bắt đầu tập bài hát này nhé. Là người ơi, xuân đã về trên quê hương đất nước, nơi hải đảo biên cương. Rộn bước hành quân gửi anh câu ví ngày xuân gửi thương gửi nhớ cả quê hương theo cùng đấy. Vừa rồi là làn điệu Ví Phường Vải. Bài hát này thì có hai làn điệu thôi, làn điệu Ví Phường Vải và làn điệu Dằm Đức Sơn. Bây giờ chúng ta tập làn điệu thứ nhất, làn điệu Ví Phường Vải. Các em bắt đầu nhé. Là người ơi, hai một. Là người ơi, xuân đã về trên quê hương đất nước. Hai một. Xuân đã về trên quê hương đất nước. Rồi, chúng ta sang câu tiếp theo nào. Nơi hải đảo biên cương anh dồn bước hành quân. Hai một. Nơi hải đảo biên cương anh dồn bước hành quân
anh câu vì ngày xuân. 2, 1. Gửi anh câu vì ngày xuân. Được rồi, chúng ta sang câu tiếp theo. Gửi thương gửi ở nhớ cả quê hương theo ở cùng. 2, 1. Gửi thương gửi ở nhớ cả quê hương theo ở cùng. Được rồi, chúng ta hát lại cả câu ví này nhé. Bắt đầu nào. Là người ơi, là người ơi, xuân đã về trên quê hương đất nước, nơi hải đảo biên cương anh dồn bước anh quân. Gửi anh câu vì ngày xuân. Đây là làn điệu ví Phương Vải chúng ta vừa mới tập xong. Bây giờ chúng ta tập sang làn điệu thứ hai của bài hát này, đó là làn điệu Dằm Đức Sơn. Các em nghe. Xuân xuân về non nước trên đất mẹ, yêu thương trời tỏa ngát răng hương xuân mơn mát nỗi nhớ. Xuân Côn Cao nỗi nhớ. Đấy, đó được gọi là một trổ hát Dằm Đức Sơn. Bây giờ các em chúng ta tập từng câu nha. Xuân xuân về non nước. 2, 1. Xuân xuân về non nước, trên đất mẹ yêu thương trời tỏa ngát răng hương. 2, 1. Trên đất mẹ yêu thương trời tỏa ngát răng hương. Được rồi. Xuân mơn man nỗi nhớ, xuân Côn Cao nỗi nhớ. 2, 1. Xuân mơn man nỗi nhớ, xuân Côn Cao nỗi nhớ. À, bây giờ các em hát lại nguyên cả cái trổ hát này nhé. Xuân về non nước trên đất mẹ, yêu thương trời tỏa ngát răng hương. Xuân mang mang nỗi nhớ, xuân Côn Cao nỗi nhớ. Rồi chúng ta bước sang trổ hát thứ hai, cũng là làn điệu Dằm Đức Sơn. Ước làm con sông vỗ làm ngọn gió đâu xuân. 2, 1. Em ước làm con sông vỗ làm ngọn gió đâu xuân. Đến hải đảo biên cương. 2, 1. Đến hải đảo biên cương. Bây giờ chúng ta sẽ tập hai câu kết của cái trổ hát này. Các em lưu ý,
Hai câu kết này nó khác với hai cái câu kết của cái trò hát vừa rồi, các em nghe qua đã nhé. Sưởi ấm lòng anh trên những dặm đường, mang cả tấm lòng của quê hương xứ sở. 2, 1. Sưởi ấm lòng anh trên những dặm đường, mang cả tấm lòng của quê hương xứ sở. Bây giờ các em hát lại nguyên cả cái chỗ này. Em ước làm con sông Vỗ. 2, 1. Em ước làm con sông Vỗ, làm ngọn gió đầu xuân đến hai đảo biên cương. Sưởi ấm lòng anh trên những dặm đường, mang cả tấm lòng của quê hương xứ sở. Tốt rồi, bây giờ chúng ta sẽ tập sang trổ thứ ba. Mãi đâm chồi trước ngõ đào hè nụ đâu sân. 2, 1. Mãi đâm chồi trước ngõ đào hè nụ đâu sân. Thương dáng mẹ tân ngân. 2, 1. Thương dáng mẹ tân ngân. Nào chúng ta tập hai câu tiếp theo nhé. Bánh trưng xanh mẹ gọi tinh quân dân, mẹ gọi cả mùa xuân vuông tròn niềm thương nhớ. 2, 1. Bánh trưng xanh mẹ gọi tinh quân dân, mẹ gọi cả mùa xuân vuông tròn niềm thương nhớ. Bây giờ chúng ta sẽ hát nguyên cả trổ vừa rồi. Mãi đâm chồi ở trước ngõ. 2, 1. Mãi đâm chồi ở trước ngõ, đau hè nụ đâu sân. Thương dáng mẹ tân ngân, bánh trưng xanh mẹ gọi tinh quân dân, mẹ gọi cả mùa xuân vuông tròn niềm thương nhớ. Bây giờ chúng ta tập sang trổ hát tiếp theo. Xuân biên cương lồng gió, xuân biển đào sóng trao. 2, 1. Xuân biên cương lồng gió, xuân biển đào sóng trao. Được rồi, chúng ta sẽ ăn câu tiếp theo. Anh đừng gạt đất trời, không giây phút nào ngơi. 2, 1. Anh đừng gạt đất trời, không giây phút nào ngơi. Bám biển bám trời, tay súng vẫn không rơi, cho xuân đến mọi nhà, người người vui đón Tết. 2, 1. Bám biển bám trời, tay súng vẫn không rơi, cho xuân đến mọi nhà, người người vui đón tên. Chúng ta hát lại chỗ vừa rồi nhá. Xuân biên cương lồng gió, xuân biển đào sóng trao. Anh đừng gạt đất trời, không giây phút nào ngơi. Bám biển bám trời, tay súng vẫn không rơi, cho dù đến mọi nhà, người người vui đón đến. Chúng ta tập trổ tiếp theo nha, các em bắt đầu nào. Thắm tình xuân em dệt, tình non nước quê hương. 2, 1. Thắm tình xuân em dệt, tình non nước quê hương. Đến hai đảo biên cương, gửi cả mùa xuân trong câu hát. Tình quê nhà trong câu hát. 2, 1. Đến hai đảo biên cương, gửi cả mùa xuân trong câu hát. Tình
quê nhà trong câu hàn. Thắm tình xuân nở em mơ dệt, tình đón được quê hương đến hai đảo. Biên nở cương gửi ta mùa xuân trong câu hàn. Tình quê nhà trong câu hàn. Bây giờ chúng ta tập sang trổ hát cuối cùng của bài hát này. Vui ngày xuân đất nước, mừng anh thêm một tuổi quân. 2, 1. Vui ngày xuân đất nước, mừng anh thêm một tuổi quân. Mừng anh thêm một tuổi ở đời. 2, 1. Mừng anh thêm một tuổi ở đời. Bây giờ các em nghe những câu tiếp theo. Đây là cái phần kết. Những câu kết này nó khác với tất cả những cái câu kết ở phía trên. Gọi nhớ gọi thương trong câu vị mặn môi. Ta cùng đón xuân về ràng ơi tình non nước. Xuân ấm tình ở non nước. Nào các em bắt đầu nào. Gọi nhớ gọi thương trong câu vị mặn môi. 2, 1. Gọi nhớ gọi thương trong câu vị mặn môi. Ta cùng đón xuân về rằng ơi tình non nước. Xuân ấm tình rồi. Chúng ta vừa tập xong bài hát gửi anh câu vĩ ngày xuân với hai làn điệu vĩ Phường Vải và làn điệu dặm Đức Sơn. Bây giờ tất cả chúng ta sẽ hát lại bài hát này một lần. Là người ơi, hai một, là người ơi. Xuân đã về trên quê hương đất nước, nơi hải đảo biên cương anh rộn bước hành quân. Gửi anh câu vĩ ngày xuân, gửi tỏa ngàn răng ngơ hương xuân mơn man nỗi nhớ. Xuân côn cao nỗi nhớ. Em ước làm con sông ngơ vồ làm vòn gió đâu xuân đến hải đảo. Cương sưởi ấm lòng anh trên những dặm dặm nước, mang cả tấm lòng của quê hương xứ sở. Mai đắm trôi ở trường ngò đào hè nụ đâu sân thương giang mẹ tân ở ngân. Mẹ gọi tình quân dân, mẹ gọi cả muôn dân vuông tròn niềm thương nhớ. Xuân biên cương lòng giò, xuân biển đào sóng trao. Anh đừng gạt đất trời không gì
đèn bám chơi, tay súng vẫn không rơi, cho xin đến mọi nhà người người vui đón Tết. Tình xuân ơ, em ơ dệt tình non nước quê ơ, hướng ơ đến hải đảo biên ơ, cương ơ gửi cả mùa xuân trong câu ơ hạt, tình quê nhà trong câu ơ hạt. Ngày xuân ơ, đất ơ, nước mừng anh thêm một tuổi ơ, quân ơ, mừng anh thêm một tuổi ơ, đời ơ, gọi nhớ gọi thương trong câu vì mặn môi, ta cũng đón xuân về rằng ơi tình non nước xuân ấm tình ơ non. Cảm ơn các em rất nhiều. Cảm ơn toàn thể quý vị khán giả. Vừa rồi chúng ta đã cùng học bài hát dân ca Gửi anh câu ví ngày xuân, soạn lời của nghệ sĩ Nguyễn An Ninh. Và sau đây xin được mời toàn thể quý khán giả, mời các em, chúng ta sẽ cùng thưởng thức bài hát này qua phần trình bày của nghệ sĩ Minh Thành. Rộn bước hành quân gửi anh câu ví ngày xuân, gửi thương gửi ơ nhớ cả quê hương theo ở cùng. Trên đất mẹ yêu thương trời tỏa ngàn rằm hương xuân mát mát nỗi ơ nhớ xuân con cao nỗi ơ nhớ em ước làm con sóng hồ làm ngọn gió đâu xuân đến hải đảo biển na thương sưởi ấm lòng anh trên những dòng nước băng cả tấm lòng của quê hương xứ sở. Mái đâm trôi trước ngõ đau hè nụ đâu sân tiếng rằng mẹ tân ngân bánh trưng xanh mẹ gọi tinh quân dân gọi cả mùa xuân vương tròn niềm thương nhớ. Xuân biên cương lòng giò xuân biên đào sóng mở trao anh đừng gạt đất nở trời không dây phục nào ơi bám biển bám trời tay súng vẫn không rơi cho xuân đến mọi nhà đón Tết.
xuân biên cương lòng mơ giò, xuân biên đào trong mơ trao anh đừng gạt đất nở trời không giây phục nào ơi bám biên bám trời tay súng vẫn không rơi cho xuân đến mọi nhà người người vui đón tên. Xuân ấm tình ở non nở nước. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình dạy hát dân ca kỳ này với bài Gửi anh câu ví ngày xuân, soạn lời nhạc sĩ An Ninh với sự tham gia dạy hát của nghệ sĩ Lưu Thành Vinh cùng các bạn sinh viên khoa mầm non K56A1 Đại học Vinh đến đây xin được khép lại. Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và hẹn gặp lại trong các chương trình kỳ sau.